Đường nhuệ thâu tóm giá đất đai. Công an làm việc với hàng loạt các cơ quan. Công an tỉnh Thái Bình đang làm việc với hàng loạt các đơn vị để làm rõ các hoạt động đấu giá đất liên quan đến băng nhóm của Đường Nhuệ. Giám đốc Sở Tư pháp Thái Bình Trần Hữu Hiệp cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh đang về làm việc với Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản thuộc Sở về hoạt động đấu giá đất liên quan đến băng nhóm của Đường Nhuệ. Theo ông Phạm Văn Hiệp, Giám đốc Trung tâm, người vừa bị khởi tố và bắt tạm giam tối ngày hôm qua, khẳng định quy trình tổ chức đấu giá được thực hiện công khai minh bạch và không có chuyện quân xanh quân đỏ, mà ai bỏ giá cao nhất sẽ là người trúng đấu giá. Tuy nhiên thì ông này xác nhận việc vợ chồng Nguyễn Thị Dương, Nguyễn Xuân Đường đưa đàn em tay chân đến các cuộc đấu giá gây mất an ninh trật tự địa phương đã trở thành nỗi ám ảnh và lo ngại đối với chính quyền sở tại trong suốt một thời gian dài. Trung tâm đấu giá đang tập hợp các hồ sơ liên quan tới các phiên đấu giá đất có sự tham gia của vợ chồng Dương và Đường để cung cấp thông tin tới Công an tỉnh, ông Hiệp nói. Lãnh đạo Sở Tư pháp cũng thông tin thêm, vào năm 2019 thì Nguyễn Thị Dương từng gây rối khi tham gia đấu đất tại huyện Vũ Thư, sau đó cùng với nhiều đối tượng lên sở chửi bới và gây mất trật tự. Vì này khẳng định Dương quay video livestream toàn bộ sự việc và đăng lên mạng, chính ông cũng đã xem. Một cán bộ làm việc trong lĩnh vực đấu giá xin giấu tên chia sẻ rằng chính ông và gia đình đã bị Đường Nhuệ trực tiếp hoặc là cho đàn em đe dọa bắt làm theo ý mình vào năm 2018. Khi đó thì ông đã trình báo vụ việc tới Công an thành phố Thái Bình nhưng đã không nhận được câu trả lời nào. Đường Dương có tham gia đấu giá tại xã Phú Ninh, huyện Kiến Xương và có kết quả thực tế, nhưng hiện tại thì tôi chưa thể cung cấp số liệu vì đã bàn giao toàn bộ cho công an. Đường trả giá đấu gấp đôi, gấp 3 so với giá khởi điểm và trúng từ 3 đến 4 lô, trong tổng số là 46 lô, nhưng khoe trên Facebook là trúng hơn 30 lô, người này nói thêm. Ngoài ra thì Công an tỉnh cũng đang thu thập hồ sơ từ Trung tâm Phát triển Quỹ đất của các huyện Đông Hưng, Kiến Xương, Tiền Hải, Hưng Hà, Quyền Phụ, thành phố Thái Bình để phục vụ công tác điều tra. Và đây là các địa phương vợ chồng Đường và Dương từng tham gia mua hồ sơ đấu giá đất và bắt các đàn em đến các phiên đấu giá với mục đích là đe dọa, gây sức ép với những người tham gia đấu giá khác. 40 công an huyện bảo vệ trong một cuộc đấu giá. Theo ông Vũ Anh Tuấn, Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đông Hưng cho hay, đưa đàn em tay chân về các thị xã để thị uy trong các cuộc đấu giá là chiêu thức chính của vợ chồng Dương và Đường. Chúng tôi cũng đã nghe dư luận người dân nói về việc bị đe dọa, uy hiếp không cho đấu giá để Đường và Dương loại bớt đối thủ, ông Tuấn xác nhận. Tại nhiều xã như là Đông Phương, Đông Các, Đông Động, Đông Hợp, Lô Giang, huyện Đông Hưng thì vợ chồng Đường đưa gần chục thanh niên xăm sổ đi theo. Ông Tuấn xác nhận, tại các xã Đông Các năm 2017 thì Đường Dương đưa nhóm xăm sổ khoảng từ 7 người đi trên 2 chiếc ô tô về tận Ủy ban Nhân dân xã. Chúng tôi ở trong vòng đấu giá không có việc gì, nhưng tư tưởng người dân và các đơn vị thì rất lo lắng. Lãnh đạo huyện Đông Hưng chỉ đạo công an huyện tăng cường lực lượng về phối hợp bảo vệ các cuộc đấu giá. Và từ đó trở đi thì mỗi cuộc đấu giá có thêm hàng chục công an huyện về giữ an ninh cho các phiên đấu giá. Và tại một cuộc đấu giá đất vào năm 2018 ở xã Đông Hợp, có đến 40 công an huyện về phối hợp. Và trước những bức xúc của dư luận, cũng trong năm 2018, thì Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình Đặng Trọng Thăng đã ban hành văn bản về việc chấn chỉnh công tác đấu giá và yêu cầu người tham gia đấu giá phải nộp tiền mua đất trong thời hạn 1 tháng, và quá thời hạn nêu trên thì sẽ hủy kết quả trúng đấu giá và xung công quỹ tiền đặt cọc lô đất trúng giá đấu giá. Và văn bản này nhằm loại bỏ những người đầu cơ tham gia đấu nhiều lô với mục đích bán lúa non sang tay để ăn chênh lệch, và nếu không tìm được khách họ sẽ chê ì và không nộp tiền mua đất cho nhà nước. Và bản thân vợ chồng Đường sau khi trúng đấu giá 5 trên 11 lô đất của xã Đông Hợp đã bán sang tay 4 lô và hưởng chênh lệch là 200 triệu đồng. Có một lô ở vị trí xấu thì Nguyễn Thị Dương đã bỏ, chấp nhận mất tiền cọc là 25 triệu đồng. Và 2 năm sau, Ủy ban Nhân dân huyện Đông Hưng cho phép các xã tổ chức đấu giá lại lô đất này. Dương cho người mua về 6 hồ sơ tham gia đấu thầu và buộc người đấu giá phải chung chi 60 triệu đồng để Dương hủy và không tham gia đấu giá. Một cán bộ địa chính ở xã Đông Hợp cho hay. Tại xã Lô Giang thì Nguyễn Thị Dương từng trúng 8 trên 12 lô đất đấu giá tại dự án khu quy hoạch dân cư thôn Hoàng Đông. Còn Nguyễn Xuân Đường trúng 20 trên 24 lô trong một đấu giá khác của xã. Còn tại xã Đông Phương thì Nguyễn Thị Dương trúng toàn bộ 20 khu đất đấu giá với giá trúng cũng chỉ cao hơn giá khởi điểm 9,9 triệu đồng.
Và riêng tại huyện Kiến Xương thì vợ chồng Nguyễn Xuân Đường về tham gia đấu giá đất từ năm 2015. Một lãnh đạo trung tâm quỹ đất của huyện xác nhận có lẽ Kiến Xương là quê của Nguyễn Xuân Đường nên vợ chồng này ít gây ồn ào. Tuy nhiên họ chỉ chọn những lô có vị trí đẹp, lợi nhuận cao để mua. Có những vị trí xấu, nếu có chúng cũng sẽ tự bỏ đi vì không sang tay được. Đường nhuệ đánh người tại trụ sở công an, cựu trưởng công an phường họp ở trên tầng không biết. Nguyên trưởng công an phường Trần Tình do đang họp giao ban trên tầng nên không biết việc mẹ con bà Lý bị Đường Nhuệ đánh ngay tại trụ sở. Liên quan tới việc bà Đinh Thị Lý, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình tố cáo năm 2014 thì con trai bà bị Đường Nhuệ và đàn em đánh vỡ xương hàm ngay tại trụ sở công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình. Và trả lời báo VTC News thì ông Nguyễn Công Tản, nguyên trưởng công an phường Trần Lãm cho biết sự việc xảy ra từ nhiều năm trước và chi tiết cụ thể thì bản thân ông không nhớ. Và theo chia sẻ của ông Tân, sau khi vụ việc xảy ra thì ông làm báo cáo gửi công an thành phố Thái Bình và nói phóng viên gặp Trung tá Cao Giang Nam, phó trưởng công an thành phố Thái Bình để xin báo cáo ông từng viết nhiều năm trước. Và khi được phóng viên hỏi về việc bà Lý cho rằng lúc bị Đường Nhuệ hành hung thì bà hô hoán công an can thiệp giúp đỡ nhưng không ai có động thái gì, nguyên trưởng công an phường Trần Lãm phủ nhận. Kêu cứu của bà Lý nói còn thực sự thì không có việc đó xảy ra. Thời điểm đó thì chúng tôi đang họp giao ban ở trên tầng nên không nắm được gì. Và khi chúng tôi xuống thì bà Lý nói rằng con của bà bị Nguyễn Xuân Đường và nhiều tay chân đánh. Việc bà Lý kêu cứu sau khi mở cửa là không có. Và tại đơn vị nếu giả sử chúng tôi biết mà không can thiệp thì khác, nhưng chúng tôi không biết việc đó. Cả một đơn vị mà việc xảy ra như vậy chúng tôi biết nhưng không có ý kiến là hoàn toàn không đúng. Và cũng theo ông Tản thì ngay sau đó thì ông đã gọi điện báo cáo lãnh đạo công an thành phố Thái Bình để kết hợp điều tra làm rõ vụ việc cũng như là lấy lời khai của bà Lý và những người có liên quan. Và khi được hỏi về việc thời điểm ông Tản họp giao ban từ trên tầng đi xuống phải chăng Đường Nhuệ và đàn em đã rời hết khỏi trụ sở thì ông Tản trả lời dứt khoát: việc đó thì tôi không quan tâm, liên quan đến việc đó thì anh cứ gặp anh Nam, phó trưởng công an thành phố Thái Bình trả lời, cần thiết thì xin báo cáo của tôi để nghiên cứu. Ngoài ra thì ông Tản cũng phủ nhận việc ông đứng ra đề nghị giảng hòa giữa bà Đinh Thị Lý và Đường Nhuệ sau khi mẹ con bà Lý bị đánh tại trụ sở công an phường. Và theo lý giải của ông thì công an thành phố Thái Bình tiếp cận hồ sơ vụ việc, tiếp cận các bên liên quan, đồng thời đưa con trai của bà Lý là anh Mai Thế Duy đi giám định thương tích và ít nhất từ 5 đến 7 ngày sau thì mới có kết quả. Và trong vụ việc xảy ra tại phường Trần Lãm thì công an thành phố Thái Bình trực tiếp thụ lý, phường chỉ giải quyết ban đầu, sau đó thì hỗ trợ giúp việc chứ không trực tiếp làm bất cứ việc gì. Không có chuyện tôi đứng ra giảng hòa, tôi có được làm việc đó đâu. Công an thành phố Thái Bình yêu cầu làm gì chúng tôi làm đó, vì xảy ra ở đơn vị tôi, đó là nguyên tắc điều tra và làm việc. Liên quan đến cán bộ đơn vị tôi thì cán bộ công an thành phố giải quyết mới khách quan được, ông Tản khẳng định lại với phóng viên của VTC. Và trả lời phóng viên VTC News về vụ việc thì Trung tá Cao Giang Nam, phó trưởng công an thành phố Thái Bình chỉ nói ngắn gọn: trước đây thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình khởi tố vụ án, tuy nhiên sau đó thì chưa đủ cơ sở nên tạm đình chỉ, và khi nào đủ cơ sở thì sẽ tiếp tục xử lý. Và liên quan đến vụ việc này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình vừa đưa ra quyết định phục hồi điều tra vụ án cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 18 tháng 1 năm 2014. Và trong vụ việc này thì nạn nhân được xác định là hai mẹ con bà Đinh Thị Lý và Mai Thế Duy. Cụ thể thì qua công tác điều tra thu thập chứng cứ, ngày 14 tháng 4 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định phục hồi điều tra vụ án số 01 và hủy quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án hình sự số 10 ngày 5 tháng 7 năm 2015 của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đối với vụ án hình sự cố ý gây thương tích xảy ra ngày 18 tháng 11 năm 2014 tại trụ sở công an phường Trần Lãm để điều tra. Công an tỉnh Thái Bình tiếp tục chỉ đạo công an thành phố Thái Bình phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Thái Bình điều tra xử lý vụ án theo quy định. Và trước đó thì bà Đinh Thị Lý phản ánh với nhóm phóng viên của VTC News, gia đình bà và Nguyễn Xuân Đường không có bất kỳ liên quan đến nhau về vấn đề tài chính hay là tiền bạc. Tuy nhiên vào tháng 11 năm 2014 thì Đường cho đàn em đến nhà bà vây giáp và yêu cầu trả nợ cho một người tên là Nguyễn Thị Giang trú tại Hà Nội. Sau đó thì bà Lý có gọi cảnh sát 113 để tới giải cứu, nhưng nhóm này vẫn chửi và ném đồ vật vào trong nhà. Chúng khống chế ô tô của bà Lý đỗ ngoài đường và không cho bất cứ ai ra ngoài.
và tiếp tục ngồi ở đó suốt đêm, đến sáng hôm sau thì mới rời đi. Sáng ngày 18 tháng 11 năm 2014 thì con trai bà Lý là Mai Thế Duy sinh năm 1988 đưa mẹ và Nguyễn Thị Thanh Giang thường trú tại Hà Nội lên trụ sở công an phường Trần Lãm để đối chất. Và thời điểm họ vào phòng tiếp dân thì có 7 đàn em của Đường Nhuệ cũng đang có mặt. Khoảng 15 phút sau thì Đường xuất hiện và cho đàn em khép cửa lại. Bà Lý kể rằng khi vào phòng tiếp dân thì Đường lăng mạ, chửi bới và hành hung mẹ con bà. Anh ta khoác tay vào cổ nạn nhân, ghì ngực, siết cổ, đánh hất vào xương hàm. Đường đánh tôi thế nào thì đánh con trai tôi như thế, nhưng với tôi thì nhẹ nhàng hơn. Hắn còn nhổ nước bọt vào mặt tôi, lăng mạ mà sát tôi. Người phụ nữ có 7 đến 8 đứa cháu trước mặt con trai. Sau đó thì đàn em của Đường mở cửa, tôi chạy ra ngoài và hô hoán công an can thiệp, giúp đỡ, nhưng không ai có động thái gì. Sau đó thì tôi trình báo tới công an thành phố Thái Bình. Mẹ con tôi được công an thành phố Thái Bình đưa đi kiểm tra thương tật. Kết quả thì con trai tôi bị vỡ xương hàm mặt cầu lồi bên phải và phải phẫu thuật. Bà Lý nói thêm. Người phụ nữ này cho biết một ngày sau khi buổi ra phường thì nhóm giang hồ tiếp tục đến nhà bà chửi rủa, đập phá camera. Và hơn tháng rưỡi sau đó, vào ngày 5 tháng 1 năm 2015 thì công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích. Và đúng 6 tháng sau đó, tức là ngày 5 tháng 7 năm 2015 thì công an thành phố Thái Bình lại đưa ra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án với lý do chưa xác định được bị can trong vụ án và hết thời hạn điều tra. Và văn bản này thì do thiếu tá Cao Giang Nam, phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình ký. Và hơn 5 năm đã trôi qua, bà Lý vẫn gửi đơn kiến nghị kêu cứu đến rất nhiều cơ quan chức năng từ địa phương đến trung ương để bảo vệ quyền lợi cho mẹ con mình.